Nụ cười hả? Trời ơi, em đố có hai từ sao mà biết được bao nhiêu là bài. Nụ cười, bài của chị á hả? Nhìn thấy nhau hôm nay nhưng nụ cười nơi khác. Gió có nói với anh lòng em. Đôi mươi hả? 20 được không? Đôi mươi. Chị chỉ biết 20 thôi. Ngày vừa đôi mươi. Em ùa vào đời à? Bỏ qua. Em nghĩ là hồi nãy đôi mươi là tại chàng trai đôi mươi kia à? Bài mới Ôi trời ơi. Quên, ok. Nên chàng trai đôi mươi kia. À, nụ cười hả? Trời ơi, em đố có hai từ sao mà biết được bao nhiêu là bài. Nụ cười, bài của chị á hả? Nhìn thấy nhau hôm nay nhưng nụ cười nơi khác. Gió có nói với anh lòng em. Cuộc đời này có ai như em không? Vừa trông thấy anh em đã siêu lòng. Có giấc mơ nào êm đềm để lướt qua làn môi mềm. Anh nói anh yêu em rồi anh chán anh chia tay. Tình yêu với anh mong manh vậy sao? Tình đầu. Tình nào không như tình đầu. Ngồi một mình em hay ngẩn ngơ tự hỏi trong lòng. Từ ngày mình quen nhau đã lâu mà chưa thấy chán. Níu kéo. Giờ níu kéo cũng được gì? Giờ đây có níu kéo. Bài bài gì nhở? Sao quen nhở? À, giờ đây có níu kéo cũng chẳng được gì. Những gì phải đến gì rồi sẽ đến. Bài của chị mà. Tất cả sẽ thay em, tất cả sẽ thay em. Để cùng đi với anh, cùng anh. Xin lỗi cơn mơ vừa qua. Xin lỗi cơn đau vừa xa lạ. Thiệt thòi riêng em thôi. Chẳng muốn tin rằng đã mất anh rồi. Thầm cầu xin anh sẽ nhớ. Cuộc tình hai chúng ta bao ngày qua em vẫn cố nuôi mong chờ. Ngày xa anh, sáng đến em cũng khóc, tối đến em cũng khóc. Đôi mắt ngày nào nồng ấm giờ này đã xa xăm. Đúng không? Con đường xưa em đi vàng lên mái tóc thề. Ngõ hồn dâng tái tê. Tận cùng của nỗi nhớ anh có biết là gì không? Là ngày dài cứ trôi em chỉ nghĩ về mình anh thôi. Nhớ bấm nút xem đầu tiên để không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn nhất từ Giang nhé. Cuộc đời ta sống có gì cũng cho bằng khổ tâm. Cuộc đời ta yêu có gì đắn đau bằng yêu lầm. Dù ta vẫn cười phấn nói nhưng lòng ta rất buồn. Vì có đâu muốn tim phải mang sầu vương. Cuộc đời ta sống có gì khổ cho bằng khổ tâm. Cuộc đời